Lương thì 3 cọc 3 đồng mà hễ cứ nhận lương là cái nết ăn như này đây. Thế mà lúc nào cũng đòi tiết kiệm, đòi mua vàng. Cái nết tiêu như này thì chỉ có mua vàng Mỹ ký thôi nhá. Ai mà đang trong tình trạng tiêu xài như này thì nhớ xem hết video đéo tiết kiệm từ ngày hôm nay. Rồi, bài học số 1 của tiết kiệm là phải ghi chép chi tiêu. Làm gì thì làm, mua gì thì mua, nhưng mà tiêu gì thì phải ghi hết vào. Không có sổ thì ghi trong app, mà còn lười nhập nữa thì dùng giọng nói luôn đi. Giờ nhá, vào Money AI, chọn giao dịch giọng nói, ấn bắt đầu, rồi nói lại mình vừa mua gì là xong. Giờ có AI lo hết rồi, không phải động tay động chân gì cho mệt. Mọi người cứ mua thoải mái, ghi chép cứ để Money AI lo cho.